Bé gái này đang trên đường đi tới trường học, dù cô bé trông rất dễ thương nhưng lại không được người ta ưa thích. Bạn học lúc nào cũng bắt nạt cô, bọn họ vẽ nguệch ngoạc lên bàn học cô, chỉ bởi vì cô có thể nhìn thấy ma. Lúc này có một ma nữ mặt trắng bệch không ngừng quấy nhiễu cô bé. Mỗi khi hoảng sợ, Jin Sumi sẽ mở chiếc ô chấm bi màu vàng ra, ma quỷ sẽ lập tức biến mất. Ngày đó, khi Jin Sumi bị một ma nữ ám theo, may mắn đã được một ông chú giúp đỡ. Ông chú gõ chiếc ô màu đen xuống đất, linh hồn ma quỷ lập tức tan vào hư không. Jin Sumi thông minh ngay lập tức nhận ra, ông chú này chắc chắn không phải người bình thường. Cô còn rất thích chiếc ô của ông chú, nhưng ông chú lại không tiết lộ thân phận, chỉ cho biết ông đang đi tìm những người có năng lực đặc biệt. Vừa hay Jin Sumi đáp ứng được yêu cầu này, Sumi muốn đổi ô với ông chú, hai người cứ thế đạt thành thỏa thuận. Sau đó, ông chú đưa Sumi đến một lối vào hang động bí ẩn. Ông muốn dùng sức mạnh của Sumi vào trong đó lấy quạt lá cọ nhằm dập tắt ngọn lửa Đông Sơn, như vậy sẽ ngăn được nạn cháy rừng tràn lan. Thực ra, ông chú này chính là Ngưu Ma Vương. Ông nói với Sumi, lấy quạt xong thì phải quay lại ngay, bất kể có nhìn thấy hay nghe thấy gì cũng tuyệt đối không được phản ứng lại. Sumi thật thà đồng ý ngay lập tức. Cô lấy hết dũng khí để bước vào khu rừng rậm rạp, quả nhiên nhìn thấy một căn nhà nhỏ, mở cửa ra bên trong lộng lẫy vô cùng, quạt lá cọ nằm giữa căn nhà. Jin Sumi lấy quạt đang chuẩn bị rời đi, đột nhiên có một bóng người lướt qua phía sau cô quay đầu nhìn lại, sau đó nhìn ráo rác khắp phòng khách. Bất ngờ có một chàng trai xuất hiện trước mặt cô. Sumi nhớ tới lời của ông chú bí ẩn, đừng nói chuyện với bất kỳ ai, thế là cô lặng lẽ bước ra cửa, vờ như không nhìn thấy gì. Chàng trai thấy Sumi phớt lờ mình, liền cố tình giật chiếc ô của cô ra. Quả nhiên Sumi đã mắc bẫy, cô quay đầu nhặt ô lên. Chàng trai trẻ biết cô có thể nhìn thấy mình, nói vài câu. Sumi đã tiết lộ giao dịch của mình và ông chú bí ẩn. Chàng trai nhân cơ hội dọa Sumi, một khi cô bước ra khỏi cửa thì ma quỷ thì đi theo ám cô không tha. Anh cũng hứa với tư cách là oppa sẽ ở bên cạnh bảo vệ Sumi, nhưng Sumi phải dập tắt những ngọn nến trong căn nhà này. Hóa ra chàng trai này tên là Son Ogong. 5 ngọn nến trong phòng này là Ngũ Chỉ Sơn. Son Ogong bị Ngũ Chỉ Sơn khống chế, không thể tự do ra vào, chỉ có thể đợi người định mệnh đến dập tắt nến, giải thoát cho anh. Để đạt thành giao dịch, Son Ogong hứa với Sumi, sau này nếu cô có khó khăn gì, chỉ cần hô lớn tên Son Ogong, anh ấy sẽ lập tức xuất hiện. Thế nên Sumi đã dập tắt 5 ngọn nến trong nhà, phong ấn của Son Ogong được giải trừ. Anh vươn vai một cái thật dài, căn nhà nhỏ lập tức biến mất. Son Ogong phấn khích nhìn trời hô lớn, thể hiện lòng biết ơn với Sumi vì đã giải thoát cho anh. Việc đầu tiên anh muốn làm sau khi được giải ấn đó là uống nước, thế là định rời đi. Sumi tức thì kéo Son Ogong lại, bảo anh hãy ở lại bên cạnh bảo vệ mình. Bây giờ anh phải đưa Sumi đến một nơi an toàn trước. Có điều Son Ogong chỉ là phường lừa gạt mà thôi. Anh đã dùng phép thuật để khiến Sumi quên tên mình, thậm chí còn lấy quạt lá cọ đi, sau đó biến thành một làn gió rời đi. Về phần Sumi, cô đã bí mật giải thoát cho Son Ogong, cũng sẽ chịu sự trừng phạt của ông trời. Thời gian qua nhanh, nháy mắt Jin Sumi đã lớn, nhưng cô ấy vẫn có thể nhìn thấy ma. Ngày đó, Sumi gặp được hai vợ chồng muốn bán nhà. Với khả năng đặc biệt của mình, cô vừa nhìn liền nhận thấy căn nhà này có ma. Đúng như dự đoán, Sumi nhìn thấy một ma nữ tóc tai bù xù chui ra từ tủ. Sumi cố gắng áp chế nỗi sợ giúp ma nữ cột tóc, sau đó biết được ma nữ hẹo vì giảm cân quá mức. Sumi còn tốt bụng đưa đồ ăn cho cô, vì để hoàn thành ước mơ ca hát của ma nữ trước đây, cô đã chiếm hữu cơ thể của một thí sinh tham gia. Vừa hay Ngưu Ma Vương lại là giám khảo của chương trình này, thế nên Ngưu Ma Vương bất chấp mọi ý kiến cho cô gái debut thành công. Ma nữ đạt thành tâm nguyện đã có thể thanh thản rời đi, không còn vướng bận chấp niệm nữa. Lý do Ngưu Ma Vương làm những chuyện này là vì muốn làm thêm nhiều việc tốt để mau chóng được xếp vào hàng tiên. Về phần Son Ogong được giải thoát đã đến sống cùng với Ngưu Ma Vương, tự do lái xe của Ngưu Ma Vương phóng nhanh trên đường, bị phạt tiền là chuyện nhỏ, bình thường không có gì làm. Anh còn nhận việc đi bắt ma, tích cóp công đức để sớm ngày thành tiên. Ngày nọ anh đến một gia đình, người nhà nói đứa con của họ dạo này rất kỳ quái, chắc hẳn đã bị thứ gì đó bẩn thỉu bám lấy, hôm nay lại còn dữ dội hơn, bắt đầu ném đồ đạc xuống dưới. Son Ogong cũng không nóng vội, anh mở cửa ra, nhìn thấy đứa bé đang ngồi một mình trên giường, khuôn mặt quái dị đáng sợ. Con rối quỷ chiếm thân xác đứa bé hét lớn, không chấp nhận bản thân đã thua cuộc. Son Ogong chuẩn bị đi tìm con rối quỷ để tiêu diệt, chỉ cần diệt được nó thì linh hồn quỷ dữ cũng sẽ tiêu biến. Thấy Son Ogong sắp phát hiện ra cơ thể chứa đầy oán niệm, vì để giữ mạng, con rối quỷ đã tiết lộ tin tức về sự xuất hiện của Đường Tăng, thu hút sự chú ý của Son Ogong. Chỉ cần ăn thịt Đường Tăng, uống huyết tương của cô sẽ có thể gia tăng sức mạnh. Son Ogong có vẻ hứng thú, thế là cùng ác quỷ trò chuyện. Lúc này cơ thể oán niệm phía sau lén nhặt vũ khí muốn tấn công anh từ phía sau. Cũng may Son Ogong đã sớm chuẩn bị, dùng gậy đánh hẹo cơ thể oán niệm. Linh hồn quỷ dữ theo đó cũng biến mất. Khi rời đi, Son Ogong đã mua một bình rượu từ chủ nhà. Anh cực kỳ thích rượu, nhưng bây giờ anh vẫn đang bị lệnh cấm. Chỉ cần hết lệnh cấm thì số rượu này sẽ được anh giải quyết hết. Đồng thời, Son Ogong cũng rất hứng thú với lời của con rối quỷ. Nghe nói huyết tương của Đường Tăng có mùi thơm của hoa sen, chỉ cần uống huyết tương ăn thịt là có thể gia tăng sức mạnh. Ngưu Ma Vương về nhà, ông bị bảo vệ của tiểu khu chặn lại. Ông ta không chỉ giúp Son Ogong chuyển phát nhanh mà còn hống hách đỗ xe một bên, một lúc chiếm hết 3 chỗ để xe. Ngưu Ma Vương đang tức anh ách, tên nhóc này lúc nào cũng gây rắc rối cho ông, khiến ông chỉ muốn bẻ xương anh
rồi nhai thôi. Ngưu Ma Vương nén giận, ông đang trong quá trình tu tiên nên không thể bem người. Về nhà, Ngưu Ma Vương lại nhìn thấy Son ô gông ném áo khoác lên bức tượng đầu trâu, tay đang ôm đủ thứ đồ, lại còn phải dọn áo khoác của anh. Còn Son ô gông đã đợi sẵn trong phòng khách từ lâu, nhàn nhã uống nước, xem tivi, trông rất sung sướng. Chỉ thấy nét mặt Son ô gông hớn hở vì để có thể mau chóng lên thiên đường, thăng chức thành quan chức cấp cao. Ngưu Ma Vương rất bất lực, ông chỉ muốn tống khứ tên này ra ngoài, nhưng Son ô gông không hề có ý định dọn đi. Một căn nhà to lớn miễn phí, có ăn có uống, cuộc sống quá tiện nghi. Tối nay, một cô gái đang buồn bã khóc lóc, kết quả là bị một con rối cô dâu thu hút. Hóa ra con rối cô dâu này là vợ của con rối quỷ trước đó. Hiện giờ nó đang tìm cơ hội chiếm hữu một cơ thể thích hợp để trả thù cho chồng. Về phần Son ô gông, anh cho rằng mình tiêu diệt được con rối quỷ sẽ được thăng chức, kết quả là biết được phải truy bắt con rối cô dâu. Son ô gông rất thất vọng, tiếp tục nhận nhiệm vụ truy cắt con rối cô dâu. Anh cho rằng chỉ cần mình hoàn thành nhiệm vụ là có thể tu thành tiên, nhưng tiếng tăm của anh lại không tốt, mọi người đều có cái nhìn không tốt về anh. Mỗi lần anh bắt quỷ đều gây ra một trận thảm họa cho loài người, tỉ như cho nổ tung cả một cây cầu vượt. Son ô gông rất tức giận, thế là phá hủy tài sản công. Dù không thể trở thành tiên, anh cũng có thể ăn thịt Đường Tăng. Lời vừa dứt, nhân viên thiên giới ở đây cũng xác thực về tung tích của Đường Tăng. Son ô gông bắt đầu hành động, chỉ cần ăn thịt Đường Tăng sẽ có thể gia tăng sức mạnh của mình. Nhân viên biết tin liền tìm tới Ngưu Ma Vương, nói với ông rằng tạm thời Son ô gông sẽ không thể trở thành tiên. Ngưu Ma Vương không khỏi nở nụ cười. Nhân viên nói rõ ý định của mình, ông lo lắng Son ô gông sẽ làm ra chuyện tài trời, nên chỉ còn cách nói với Ngưu Ma Vương. Thực ra Sumi chính là Đường Tăng, cô ấy đã thả Son ô gông ra. Số phận của Đường Tăng cũng đã được thiên giới an bài, cả đời sẽ phải đối mặt với ác quỷ, và nhiệm vụ của Ngưu Ma Vương là bảo vệ an toàn cho Sumi. Ngưu Ma Vương là chủ tịch của công ty môi giới lớn nhất Hàn Quốc, là người rất có tiếng trong giới giải trí. Dù ông rất ngạc nhiên, nhưng cũng chỉ có thể chấp nhận. Lúc này, con rối cô dâu đã thành công chiếm được thân xác cô gái, chuẩn bị hành động. Khoảnh khắc tình cờ Sumi gặp lại Son ô gông, bọn họ đều nhận ra nhau. Sumi đuổi kịp Son ô gông, cô rất tức giận, chất vấn Son ô gông nói lời không giữ lấy lời. Son ô gông không đồng ý, rõ ràng chỉ cần Sumi gọi tên anh sẽ lập tức xuất hiện bên cạnh cô. Sumi nghĩ mãi mà vẫn không thể nhớ ra tên của Son ô gông. Sumi thông minh đã nảy ra một ý, cô nói với Son ô gông rằng mình đã nhớ ra tên anh, chẳng qua không muốn gọi tên anh mà thôi. Dù không có Son ô gông bảo vệ, cô cũng có thể sống rất tốt. Điều này khiến Son ô gông rất hoảng sợ. Mặt khác, để bảo vệ Đường Tăng, Ngưu Ma Vương đã đến nơi Sumi làm việc, biết được cô ấy đã trở thành người đại diện của công ty bất động sản. Ngưu Ma Vương không khỏi thở dài, cuộc sống của Đường Tăng Sumi cũng quá bình thường rồi. Ngưu Ma Vương đi nhìn khắp nơi trong phòng, thấy một cái két sắt trong phòng, ông liền lấy kính X quang ra, nhìn thấy bên trong có rất nhiều tiền mặt và vàng thỏi. Xem ra Sumi hoàn toàn là một người giàu có. Ngưu Ma Vương nhìn quanh phát hiện dép của Sumi, vì để cảm nhận hương sen của Đường Tăng, Ngưu Ma Vương cầm dép lên hít vào một hơi thật sâu, lộ ra nét mặt mê ly, nào ngờ lại đụng phải nhân viên công ty, tình huống vô cùng lúng túng. Ngưu Ma Vương đành phải viện cớ rời đi. Mặt khác, con rối cô dâu đã nhận ra chính Son ô gông đã đăng xuất chồng cô ta. Khi nhìn thấy Sumi nói chuyện thân thiết với Son ô gông, thế là đã đi theo Sumi muốn ra tay với cô. Con rối cô dâu theo cô suốt đường về nhà, cô ta cực kỳ đáng sợ, khuôn mặt trắng bệch, mặc váy cưới, nghiêng đầu, miệng còn chảy tương cà, nhảy ra từ gầm sofa. Sumi cầm chiếc ô nhỏ màu vàng, mò mẫm trong bóng tối tìm con rối quỷ. Nào ngờ con rối quỷ lại sử dụng phép thuật, khiến những bức ảnh trên tường bay về phía Sumi. Sumi dùng tay che mặt, kết quả không cẩn thận bị thương. Sumi lo lắng vội vàng băng bó vết thương, cô không thể chảy huyết tương. Tại thời điểm này, tiết chảy xuống sàn rồi lan rộng, hương sen thu hút vô số ác quỷ từ khắp nơi, ngay cả Ngưu Ma Vương cũng bị thu hút. Lúc này, Son ô gông đã kịp thời xuất hiện, đánh đuổi ác quỷ. Sumi vô cùng kinh ngạc, cô cho rằng Son ô gông đến để bảo vệ mình. Tình cờ, Son ô gông phát hiện ra vết tích trên vai đối phương, hệt như những gì con rối quỷ đã nói với anh, đó là dấu ấn của Đường Tăng. Son ô gông xác nhận Sumi chính là Đường Tăng. Anh trả lời câu hỏi của Sumi, không phải tôi không tới để bảo vệ cô. Từ nhỏ Sumi đã không được bạn bè đồng trang lứa yêu thích, nhưng mỗi lần cô chảy huyết tương sẽ thu hút vô số ma quỷ từ khắp nơi chạy tới. Hồi còn bé, Sumi không cẩn thận đã làm tay bị thương, lần đó suýt chút nữa đã bị ác quỷ ăn thịt. Cũng may người bà đã mất của cô đã kịp thời xuất hiện, cứu mạng Sumi. Bà an ủi cháu gái, sau này người định mệnh sẽ đến bảo vệ cô. Trước lúc đó, Sumi không được để mình bị thương. Nói rồi, bà cũng tan biến thành làn khói biến mất. Từ đó trở đi, Sumi biết mình không thể bị thương, không thể chảy tương cà. Bây giờ Sumi đang bị ác quỷ bao vây. Cũng may Son ô gông đã kịp thời đến nơi, thành công cứu được cô. Son ô gông giúp Sumi băng bó. Giây trước còn nói muốn ăn thịt Sumi, bây giờ đã đổi ý. Anh quyết định sẽ ở bên bảo vệ Sumi, muốn dùng quân bài tình cảm biểu thị cho 25 năm hai người
chia cắt, thỉnh thoảng anh vẫn nhớ tới Sumi. Son Oh Gong một mặt vô cùng chân thành, đề nghị hủy bỏ giao ước 25 năm trước, thay vào đó ký giao ước mới với Sumi, bởi vì chỉ khi hủy bỏ giao ước, anh mới có thể hợp tình hợp lý ăn thịt Sumi. Sumi nghe vậy thì cảm động, đưa tay ra muốn hủy bỏ giao ước với anh, nhưng Son Oh Gong lại không giữ nổi bình tĩnh, biểu hiện trên mặt hoàn toàn bán đứng suy nghĩ trong lòng anh. Vào thời khắc mấu chốt Sumi đã rút tay về, vì thế giao ước giữa hai người đã không bị hủy bỏ. Son Oh Gong không thể nào ăn thịt Đường Tăng. Sumi và Son Oh Gong cùng nhau đi ăn tối, cô không thể hiểu nổi vì sao ác quỷ cứ luôn muốn ăn thịt mình, và thân phận Đường Tăng là cái gì nữa. Thực ra Đường Tăng được thăng chức trên thiên giới, là loài người có dòng máu cao quý nhất. Son Oh Gong chế nhạo Sumi, bạn bè cũng chẳng có lại có thể nhìn thấy ma quỷ, sống một cuộc đời ảm đạm biết bao nhiêu, chỉ bằng hủy bỏ giao ước, sau đó ngoan ngoãn để anh ăn thịt, rồi kiếp sau đầu thai làm người bình thường, sống một cuộc đời tốt hơn. Sumi không chịu nổi nữa, cô hùng hổ tuyên bố mình sẽ không từ bỏ cuộc sống này, nói rồi cô tức giận rời đi. Trên đường về cô lại bị ác quỷ tấn công, chiếc ô vàng bị ném sang một bên, tay lại bị thêm một vết thương nữa. Cũng may Son Oh Gong đã kịp thời xuất hiện, một đấm đã hạ gục ác quỷ. Sumi thất vọng ngã ngồi trên đất, lẽ nào kiếp này cô sẽ vĩnh viễn bị ác quỷ truy đuổi thế này sao? Cô nhớ lại những gì mình đã trải qua trong quá khứ, cô giống như một đứa trẻ bị nguyền rủa, những người mà cô yêu thương đều phải chịu bất hạnh, nhưng Sumi không muốn từ bỏ hy vọng sống. Cô kéo lấy tay Son Oh Gong hy vọng anh có thể bảo vệ mình. Son Oh Gong nhẫn tâm từ chối, anh bảo vệ Sumi chẳng qua là không muốn cô bị ác quỷ khác ăn mất thôi. Sumi nghe xong liền thất vọng về nhà. Mặt khác Ngưu Ma Vương đang than thở, nếu không phải ông bảo Sumi đi lấy quạt lá cọ, cô đã không phải chịu số phận của Đường Tăng. Có vẻ bây giờ để chuộc tội, ông cũng chỉ có thể cố hết sức bảo vệ Sumi, nhưng nguy ở chỗ Ngưu Ma Vương cũng là yêu quái, chỉ cần ông ngửi thấy hương sen từ huyết tương của Đường Tăng, cũng sẽ khó kiểm soát bản năng con người. Son Oh Gong trở về nhà, tiện tay cởi áo khoác, ném lên bức tượng đầu trâu của Ngưu Ma Vương. Ngưu Ma Vương dù chịu hết nổi cũng không thể làm gì khác. Ông nói với Son Oh Gong, vì năm đó Sumi giải trừ phong ấn ở Ngũ Hành Sơn, giải phóng cho yêu hầu, nên mới phải chịu số phận của Đường Tăng. Son Oh Gong đang sửa lại chiếc ô vàng của Sumi nghe vậy, trong lòng có hơi dao động, rồi anh cầm theo chiếc ô đi ra ngoài, đến chỗ ban nãy vừa tiêu diệt ác quỷ, ném chiếc ô xuống, cố tình để Sumi phát hiện, đồng thời cũng bảo vệ bên ngoài phòng, đánh đuổi lũ ác quỷ. Ngày tiếp theo Sumi từ chỗ trợ lý biết được, chủ tịch công ty môi giới Ngưu Ma Vương đã đến tìm cô. Sumi nhìn Ngưu Ma Vương trong ảnh, cô không khỏi hít một ngụm khí lạnh, đây chính là ông chú bí ẩn nhiều năm trước. Sumi không nói nhiều lời, cứ thế cầm theo chiếc ô vàng, đi thẳng đến hiện trường, cứ thế bước lên sân khấu. Ngưu Ma Vương ngồi ở ghế giám khảo, nhìn thấy Đường Tăng xuất hiện, không khỏi kinh ngạc. Sumi nhìn Ngưu Ma Vương đầy khiêu khích, rồi cô tháo lớp băng bó ra để lộ miệng vết thương, mùi tương cà lập tức thu hút vô số ác quỷ. Sumi một bên nhảy một bên chống lại ác quỷ, Ngưu Ma Vương cũng đang cố gắng áp chế bản năng yêu quái của mình. Ông đấm mạnh xuống bàn, tức thì đánh bại lũ ác quỷ. Mọi chuyện kết thúc, rời khỏi sân khấu, Sumi liền tìm tới chỗ Ngưu Ma Vương. Cô muốn biết tên của Son Oh Gong, thế nhưng dù Ngưu Ma Vương đã nói sự thật, thì Sumi cũng không hề nhớ ra là do Son Oh Gong đã dùng bùa chú xóa mất ký ức của cô. Để giúp Sumi khống chế được Son Oh Gong, Ngưu Ma Vương đã đưa cô đến một cửa hàng kỳ lạ. Sumi hiếu kỳ chạm vào một thứ, nhìn thấy nó, một chiếc bình có thể nhìn thấy tương lai, liền lên một tiếng. Hình ảnh phản chiếu trên mặt nước chính là Sumi đang mặc hanbok chủ động hôn Son Oh Gong. Điều này khiến Sumi vô cùng thấp thỏm. Bấy giờ Ngưu Ma Vương đã lấy được vòng kim cô, ông giao nó cho Sumi. Son Oh Gong đi tìm bạn tốt Jenner Đông của mình tán dóc, tình cờ gặp được PK. PK thực chất là chư bát giới có khả năng mê hoặc các cô gái, là một người có đẳng cấp rất cao, sống một đời không khác gì ngôi sao hàng đầu. Cậu sử dụng sức mạnh yêu quái của mình khiến các cô gái điên đảo, khiến cậu trở thành siêu sao hàng đầu thế giới, nhờ vào việc hấp thụ năng lượng từ các cô gái ngưỡng mộ mình để tăng cường sức mạnh của bản thân. Buổi tối trên đường về nhà, Sumi lần nữa gặp lại Son Oh Gong. Cô giả vờ đồng ý cho Son Oh Gong ăn thịt mình, nhưng anh phải giúp cô thực hiện ước muốn nhỏ nhoi, đó là cùng người nhà ăn cơm, cùng bạn bè uống rượu, hẹn hò với bạn trai. Son Oh Gong giúp cô hoàn thành, trước tiên là lấy thân phận người nhà, hai người cùng nhau đi ăn, đặt một bữa cơm gia đình. Sau khi ăn xong, Son Oh Gong lại lấy danh phận mập mờ, cùng Sumi uống rượu ở quầy bar. Tiếp đó hai người đến địa điểm hẹn hò, học theo các cặp đôi khác. Thế rồi kết thúc, Son Oh Gong bảo Sumi hãy quay về với hiện thực, cuộc sống đơn độc của cô lẻ loi, không bằng kết thúc nó cho xong. Sumi phản bác dù cô không có người thân bạn bè, thì cô vẫn còn chính mình, sống một mình cũng rất tốt. Cuối cùng, Sumi lấy ra món quà là vòng kim cô, muốn dụ Son Oh Gong đeo nó lên. Son Oh Gong hoài nghi, nhưng thấy vẻ mặt đáng thương của Sumi, nói rằng đây là lần đầu cô tặng quà cho người khác. Son Oh Gong không nỡ từ chối, thế là nhận lấy món quà. Chỉ cần Son Oh Gong đeo nó lên, sẽ bị gắn chặt bên cạnh Sumi. Nếu như anh phản bội, sẽ trải qua nỗi đau giằng xé tâm can. Nhưng Son Oh Gong lại không lập tức đeo nó lên, thay vào đó để nó vào túi áo. Gần đây có một cặp đôi vừa kết hôn, dưới sự giới thiệu của Sumi họ đã mua một căn nhà. Cặp đôi mới cưới vô cùng vui sướng tới thăm căn nhà, nhưng lại phát hiện có một bức ảnh cũ bên trong. Trong bức ảnh là đôi vợ chồng thời xa xưa. Đáng sợ hơn là đôi mắt của cô dâu trong ảnh đột nhiên chuyển động, biểu hiện trở nên
nên dữ tợn. Khi cô gái lần nữa nhìn lại bức ảnh, phát hiện mắt của cô dâu có gì đó không ổn. Lúc này ánh mắt cô dâu trong ảnh biến đỏ, rồi cô ta nói mau đến đây cưới tôi đi. Cô gái hoảng sợ hét lớn, cứ thế bị hút vào trong bức tranh. Hôn nhân của cặp đôi cứ thế đổ vỡ. Thế là người đàn ông đi xem nhà đã đưa Sumi và trợ lý đến căn nhà xem xét. Cô nhanh chóng phát hiện bức ảnh có gì đó không ổn nên đã tiến lại gần xem kỹ hơn. Vào lúc này cô dâu trong ảnh lần nữa hiện thân. Cô ta mỉm cười gian xảo, rồi Sumi cũng bị hút vào trong ảnh. Khi trợ lý đi tới đã chẳng thấy Sumi đâu, anh chỉ có thể mang bức ảnh về công ty. Bấy giờ Son Oh Gong cũng đến tìm Sumi. Nghe nói Sumi đã biến mất một cách bí ẩn, anh nhận thấy có chỗ không đúng, liền nhìn xung quanh một lượt, chỉ thấy yêu quái đang làm loạn trong bức ảnh cũ. Thế nên Son Oh Gong không nhiều lời liền cầm bức ảnh đi, nhờ chư bát giới giúp để anh có thể vào trong bức ảnh. Chư bát giới nói cho anh biết chỉ cần đến trước căn nhà rồi chụp ảnh là có thể vào thế giới trong ảnh. Son Oh Gong làm theo chỉ dẫn, quả nhiên đã thành công vào được thế giới trong ảnh. Nghe tin chú rể sắp kết hôn liền vui vẻ đến tham dự. Ở thời xa xưa trang phục của Son Oh Gong cực kỳ quái lạ nên đã bị mọi người đưa tới trước mặt chú rể biến thái. Chỉ thấy gương mặt của chú rể này rất kỳ lạ, hắn ta cảnh báo Son Oh Gong, đây là thế giới do hắn tạo ra, nếu như tiêu diệt hắn thì thế giới này sẽ sụp đổ. Khi ấy những cô dâu bị hút vào tranh sẽ vĩnh viễn không thể quay lại thế giới ban đầu. Nhưng Son Oh Gong không có ý định tiêu diệt chú rể biến thái, anh chỉ muốn đưa Sumi rời đi. Chú rể biến thái lại làm khó Son Oh Gong, chỉ cần anh tìm thấy Sumi trong số những cô dâu kia thì hắn sẽ để hai người rời đi. Nếu không chỉ có Son Oh Gong được rời đi. Những cô dâu đang quỳ trên đất, mỗi người đều cúi đầu che mặt. Son Oh Gong chỉ có thể đứng từ xa nhìn qua, không biết ai mới là Sumi. Anh nảy ra một ý, liền khiến những người xung quanh bất động, rồi biến ra một con bướm xanh để nó bay theo hương sen, rồi cuối cùng đậu lên người một cô gái. Quả nhiên cô ấy chính là Sumi. Chỉ thấy Sumi mặc trang phục cô dâu truyền thống, ánh mắt đờ đẫn, vì để cô có thể tỉnh lại, Son Oh Gong chỉ đành lấy vòng kim cô ra, ngoan ngoãn đeo vào. Bấy giờ Sumi mới nhận ra Son Oh Gong là ai, rồi cô đưa tay cho Son Oh Gong. Đúng như giao ước, Son Oh Gong có thể đưa Sumi rời đi. Hai người đang định trở về thì chú rể biến thái đã ngửi thấy hương sen trên người Sumi, thế là cho người bắt cô lại. Hai người bỏ chạy suốt dọc đường, nhưng chư bát giới lại giở trò, lấy máy ảnh bên ngoài đi, khiến hai người không thể quay lại thế giới ban đầu, chỉ có thể lang thang trong ảnh. Ngưu Ma Vương cũng nhân cơ hội này bày trò, muốn đốt bức ảnh đi phá hủy thế giới trong tranh. Vào lúc này, Sumi phát hiện khung cảnh hiện giờ hệt như những gì cô thấy trong chậu nước, cô liền nảy ra ý định chủ động hôn Son Oh Gong. Sau đó, vòng kim cô cũng được kích hoạt, nó kết nối với trái tim Son Oh Gong. Anh lập tức cảm thấy đau đớn, bấy giờ anh cũng nhận ra mình đã bị Sumi lừa. Từ nay về sau, số phận của hai người sẽ gắn liền với nhau, chỉ cần Sumi gặp nguy hiểm, anh sẽ thấy đau đớn tột độ. Nếu đã như vậy, Son Oh Gong cũng phải khôi phục trí nhớ cho Sumi, để cô nhớ rõ tên của mình. Nói rồi, Son Oh Gong đưa Sumi về thế giới ban đầu. Chư bát giới đến đón cô nói, Son Oh Gong sẽ vĩnh viễn bị phong ấn trong ảnh, nhưng cô vẫn muốn thử xem. Cô nhớ Son Oh Gong đã từng nói qua, Sa Tăng là chủ tịch một công ty lớn, thế là tìm đến Sa Tăng để bàn bạc biện pháp đối phó. Đối phương cho cô lời khuyên, nói với cô cách để cứu Son Oh Gong. Mặt khác, Ngưu Ma Vương biết Sumi đã nhớ lại, biết được tên thật của Son Oh Gong. Ngưu Ma Vương cũng đoán được suy nghĩ của Son Oh Gong, vì hai người vẫn còn quan hệ giao ước, chỉ cần Sumi còn sống, cô gọi tên của Son Oh Gong thì lập tức triệu hồi được anh. Ngưu Ma Vương rất chán nản, ông đã phạm một sai lầm. Đồng thời, Sumi đi đến một bãi đất hoang, dùng dao cắt đứt tay mình, cà chua chảy ra, thu hút vô số ác quỷ tới. Sumi hét lớn Son Oh Gong, chỉ thấy một bóng đen bay tới từ không trung. Son Oh Gong đã tới bên cạnh Sumi, đánh đuổi ác quỷ, giải cứu được Sumi. Hai người nhìn nhau, đều nhận ra không dễ dàng để chia cắt bọn họ. Mặt khác, Ngưu Ma Vương lo sợ Son Oh Gong sẽ tùy thời ăn thịt Sumi. Nếu chuyện này xảy ra, trên thế giới này sẽ không có ai là đối thủ của Son Oh Gong. Nhưng lúc này có chuyện khiến Ngưu Ma Vương rất hài lòng. Có một tin tức tốt lành, Son Oh Gong đã đeo vòng kim cô. Trước đây lẽ ra vòng kim cô phải được đeo trên đầu, nhưng hiện giờ đã được cải tiến. Vòng kim cô này đại diện cho tình yêu, có nghĩa là Son Oh Gong sẽ yêu Sumi. Son Oh Gong cầm huyết tương cho Sumi, biến những giọt huyết tương của cô thành những con bướm đỏ tươi như cà chua, để chúng bay đi thật xa. Cách đó không xa, hai người đàn ông đang đào hố, chuẩn bị phi tang xác của một cô gái. Toàn thân cô gái đều là tương cà, chứng tỏ cô đã hẹo rất oan uổng. Khi con bướm đậu lên người cô gái đã hẹo cảm nhận mùi tương cà của Sumi, đột nhiên mở mắt ra, chỉ là đôi mắt đã biến thành màu đỏ. Cô gái vặn vẹo cơ thể cứng ngắc như một thây ma, sau đó chạy vào xe của hai người đàn ông. Khi người đàn ông phát hiện cái xác đã không cánh mà bay, lập tức hoảng sợ, liền chuẩn bị lên xe rời đi. Ngay khi họ định lái xe, liền phát hiện cô gái đáng sợ ngồi ở ghế sau. Hai người hoảng loạn hét lên, sợ hãi đến cùng cực, chiếc xe cứ thế lao xuống vách đá. Cô gái vặn vẹo cơ thể cứng ngắc bò ra khỏi cửa kính ô tô, rồi mất hút trong màn đêm. Cô gái đã lén lút trèo lên một chiếc xe tải, muốn theo nó về lại Seoul. Khi chiếc xe chạy trên đường phố Seoul,
vô tình đi ngang qua Sumi, cô gái lập tức chịu ảnh hưởng từ tiết của Sumi, bỗng nhiên tỉnh lại khó nhọc trèo ra ngoài. Cô nhìn chằm chằm vào dáng vẻ của Sumi, đồng thời lúc này TV cũng phát tin mất tích của Jung Sera. Hóa ra cô gái thây ma này chính là Jung Sera. Sau khi chia tay Sumi, Son Oh Gong tìm chư bát giới tính sổ. Bát giới nhận thấy tình hình không ổn, liền hiện ra nguyên hình điên cuồng bỏ chạy. Chỉ thấy một con heo rừng chạy loạn xạ trên đường, Son Oh Gong lái xe đuổi theo phía sau, chẳng mấy chốc đã bắt được nó, đập cho một trận te tua. Bát giới thành khẩn nhận lỗi, khi biết Ngưu Ma Vương là người đốt ảnh và cung cấp vòng kim cô, Son Oh Gong rất tức giận, nhưng anh cũng không thể làm gì Ngưu Ma Vương, chỉ có thể để cậu làm vài việc cho mình. Để trút giận, Son Oh Gong bấy giờ đã bị vòng kim cô ảnh hưởng sẽ yêu Sumi. Mỗi khi anh nghĩ tới việc ăn đường tăng, Son Oh Gong sẽ thấy đau thấu tâm căng, không nhịn được rơi nước mắt. Mặt khác, Sumi cũng vì thiếu vắng Son Oh Gong mà mấy ngày rồi không ngủ được. Cô vừa xoay người, đột nhiên phát hiện Son Oh Gong thình lình xuất hiện trước mặt mình. Sumi vô cùng kinh hoàng, đồng thời cũng hiểu ra cô có thể triệu hồi Son Oh Gong bất cứ lúc nào. Son Oh Gong mở tủ lạnh nhà Sumi ra, phát hiện bên trong trống trơn. Anh rất ngạc nhiên, lẽ nào Sumi không ăn khói lửa nhân gian sao? Sumi vội vàng chạy qua đóng tủ lạnh lại. Cô chỉ ăn ở ngoài vì đã quen với cuộc sống đơn độc, không có người thân chẳng có bạn bè. Son Oh Gong nhìn ánh mắt đáng thương của Sumi, anh chắc nịch nói với cô, sau này anh sẽ luôn ở bên cạnh cô. Một khách hàng của Sumi muốn trả lại nhà, bởi vì tầng trên cứ phát ra âm thanh lạ. Sumi và trợ lý đã đến xem tình hình, phát hiện vấn đề không phải từ tầng trên, mà là trong nhà này có một nữ quỷ. Sumi nhìn thấy nữ quỷ bám trên trần nhà, không ngừng đập đầu lên trần, phát ra những âm thanh quái lạ. Cô muốn tự mình giải quyết, nhưng cô vốn không phải đối thủ của nữ quỷ. Vào thời điểm mấu chốt, cũng may Son Oh Gong đã kịp thời xuất hiện, đánh nữ quỷ tan thành mây khói, thành công cứu mạng Sumi. Bên cạnh đó, Son Oh Gong cũng thường xuyên tới văn phòng của Sumi để gia tăng sự hiện diện của bản thân, thậm chí còn tặng cô một tôn lục không, thay thế cho anh cùng ăn cơm với Sumi. Có người ở bên cạnh, Sumi vốn luôn cô độc đã bắt đầu mua 2 phần cơm, muốn cùng ăn với Ngộ Không. Sumi đơn độc thực sự rất đáng thương, gia đình họ hàng không muốn nhìn thấy cô, Sumi vẫn không hề phàn nàn mà giúp đỡ họ. Em họ mang thai giả vờ đáng thương, muốn mượn tiền Sumi để trả nợ thẻ tín dụng cho chồng. Sau khi chia tay với em họ, Sumi nhìn thấy trong xe em họ có một linh hồn ma quỷ. Quả nhiên, linh hồn đó đã điều khiển tâm trí chồng em họ, suýt chút đã gây ra tai nạn. Cũng may Son Oh Gong đã kịp thời niệm chú, ngăn được ác niệm của linh hồn ác quỷ, thành công cứu được hai vợ chồng em họ. Thực ra ác quỷ này bị ác niệm của chồng em họ thu hút, hắn cũng suýt vì chuyện này mà nhận quả báo. Em họ lại không hề biết, không biết Sumi đang cứu mình, lại còn quay ra trách móc cô. Sumi cũng không chịu nổi nữa, cô không muốn phải miễn cưỡng duy trì mối quan hệ này nữa. Cứ thế, nói ra hết suy nghĩ trong lòng mình. Trong mắt cô em họ là một người mặt dày, không hề chín chắn. Sau đó cũng quyết không qua lại với họ nữa. Vì Sumi luôn không được gia đình chú chấp nhận, nên ngay cả giỗ của bà cũng không được cúng bái. Son Oh Gong nhịn hết nổi, đã giúp Sumi truyền tải tâm ý của mình đến bà cô, để cô báo hiếu. Sumi xúc động biết ơn, đồng thời thây ma nhỏ khấp khiễng đã tìm tới văn phòng của Sumi. Thấy ban đêm không có ai, cô liền đi vào trong tìm Sumi. Vào lúc này, Son Oh Gong xuất hiện dùng bùa chế trụ thây ma lại, sau đó đi tìm Sumi. Có điều chẳng lâu sau bùa chú đã rơi xuống. Lúc này trợ lý của Sumi vẫn còn ở văn phòng. Son Oh Gong đề nghị chỉ cần Sumi chịu tháo vòng kim cô của anh ra thì anh sẽ cứu trợ lý. Vì để cứu trợ lý, Sumi chỉ có thể đồng ý tháo vòng kim cô trên tay Son Oh Gong ra. Vào lúc này, Ngưu Ma Vương bất ngờ xuất hiện. Ông khuyên Sumi chỉ bằng cô tự mình đi cứu người. Khi ấy, Son Oh Gong vì lo lắng cho Đường Tăng sẽ phải đi cứu người, Sumi hiểu ra thế là tự mình đến văn phòng. Quả nhiên, uy lực tình yêu của vòng kim cô quá lớn. Son Oh Gong chỉ cần nghĩ tới những giọt nước mắt và sự buồn bã của Sumi đã đau đớn thấu tâm can. Không còn cách nào khác, anh chỉ có thể đến bắt thây ma. Trợ lý cũng không gặp phải chuyện gì. Sau khi Sumi biết chuyện, cô đã rất cảm động. Son Oh Gong bỏ thây ma vào một cái túi lớn, chuẩn bị đem đi xử lý, thì Ngưu Ma Vương xuất hiện phá tan kế hoạch của anh. Son Oh Gong ôm hận liền đến tìm Ngưu Ma Vương tính sổ. Hai người bắt đầu tỉ thí trong phòng. Khi tình hình sắp vượt tầm kiểm soát, cũng may Suberi đã đến kịp thời giải vây. Ông đưa ra biện pháp giải quyết, chỉ cần thọ mạng của Đường Tăng hết, Son Oh Gong có thể được giải thoát, lấy lại sự tự do, cũng có thể mặc sức uống rượu. Ngoài ra, Ngưu Ma Vương có thể nhờ vào Đường Tăng bắt yêu quái mà thu thập điểm để trở thành thần tiên. Ngưu Ma Vương và Son Oh Gong không hợp nhau, lại không thể không chấp nhận, đôi bên đều rất bất lực. Thực ra, Ngưu Ma Vương chỉ lo lắng một khi Son Oh Gong tháo được vòng kim cô, sẽ ăn thịt Đường Tăng, khi ấy sức mạnh Son Oh Gong sẽ gia tăng gấp bội. Ông cũng không phải đối thủ của anh. Bên cạnh đó, Ngưu Ma Vương một lòng muốn tu luyện thành thần tiên, chỉ có trở thành thần, ông mới có thể gặp được cô gái trong lòng. Cứ đến nửa đêm Ngưu Ma Vương sẽ nhìn thấy một cô gái trong tranh, tóc dài đến thắt lưng, cô mặc một bộ quần
áo đỏ, xinh đẹp động lòng người. Ngưu Ma Vương rưng rưng nước mắt, ông tự lẩm bẩm, trên thế gian này nàng ở đâu thế hả? Về phần Son ô gông, anh đã đưa thây ma đến nhà Ngưu Ma Vương, vì để ngăn không cho cô bị thối rữa, anh chỉ có thể để cô vào tủ lạnh. Thử nghĩ mà xem, khi Ngưu Ma Vương mở tủ lạnh ra, phát hiện bên trong có một thi thể đang phân hủy, sẽ khủng bố cỡ nào? Có điều, Ngưu Ma Vương lại rất kiên nhẫn hỏi chuyện thây ma, hỏi cô vì sao lại thành ra nông nỗi này. Thây ma cẩn thận uống vài viên thuốc, chân tay không còn cứng ngắc nữa, ánh mắt cũng dần mềm mỏng hơn, mặt cũng không còn đáng sợ, chỉ là não đã thối rữa chẳng nhớ gì hết, không biết mình là ai, cũng không biết phải đi đâu, chỉ biết mải miết đi tìm Sumi. Nhưng thây ma không thể ở thế giới này quá lâu, bằng không sẽ trở thành ác quỷ, muốn tháo chuông thì phải tìm người buộc chuông, chuyện này phải do đích thân Sumi gỡ rối. Bấy giờ Sumi nhìn thấy thây ma, cô không khỏi tiếc nuối, một cô gái thế này lại hẹo, hẳn là gia đình cô đang ráo riết đi tìm. Thế là Sumi quyết định tìm người nhà của thây ma, nhưng trước đó cần phải để Jenner đông giảm nhiệt độ của thây ma xuống, để ngăn cho cô không bị thối rữa. Chư Bát Giới và Sa Tăng nghe ngóng được tin tức chiếc khăn choàng của thây ma đến từ một câu lạc bộ nào đó, trong đó có rất nhiều cô gái ở độ tuổi đôi mươi, đều là con gái của gia đình giàu có. Vì để thuận tiện điều tra danh tính của thây ma, Sumi đã tạo ra một nhóm trò chuyện, trong đó có Chư Bát Giới, Sa Tăng và cộng sự, chỉ không có Son ô gông. Khi Son ô gông biết được chuyện này, anh đã vô cùng buồn bực, vì Sumi không biết tên của thây ma nên đã đặt cho cô cái tên Buza. Mọi người để Buza ăn diện thật xinh đẹp, khiến cô nhìn không khác gì người thường. Sau đó Sumi cùng cô ấy đi tới câu lạc bộ điều tra, nhưng đáng tiếc chẳng có ai ở đây biết Buza. Tại thời điểm này, Sumi phát hiện có một sinh vật khổng lồ đang bám dính vào cơ thể của một cô gái. Sinh vật nọ như trẻ sơ sinh, không ngừng hút chất dinh dưỡng và năng lượng từ cô gái. Cứ như vậy dù cô gái ăn nhiều bao nhiêu, cân nặng cũng chỉ giảm xuống. Sumi không thể giải quyết chuyện này một mình, nên đã bàn bạc với Ngưu Ma Vương và mọi người. Sau đó rút ra kết luận, ác quỷ sử dụng hình xăm trên cơ thể người. Sinh vật đó ẩn nấp trong hình xăm, hấp thụ năng lượng từ con người. Để tìm ra chân tướng, Sumi đã trải qua biết bao thăng trầm, cuối cùng phát hiện, hóa ra sinh vật đó đến từ một chiếc cân. Bởi vì có những người không thể giảm cân, dần ra tích tụ oán niệm nên sinh vật ác quỷ đã xuất hiện. Thế nên Sumi và Son ô gông đã đập vỡ chiếc cân, tiêu diệt nguồn gốc của sinh vật. Còn Buza thì đang có cuộc sống rất tốt đẹp, cô chung sống hòa thuận với mọi người và Ngưu Ma Vương. Son ô gông không khỏi cảm khái, đây chắc là thây ma được đối xử tốt nhất trên thế giới rồi. Chẳng mấy chốc đã đến cuối năm, Sumi đi mua thực phẩm, chuẩn bị tổ chức tiệc tất niên với mọi người. Trên đường gặp được anh chàng ở cửa tiệm tạp hóa. Vào trong cửa hàng, Sumi lần nữa nhìn thấy chiếc bình nọ, phát hiện nước bên trong rò rỉ ra. Thông qua giác quan, Sumi nhận thấy mình đang đứng trên một nơi cao, bên dưới bị khói bao trùm, hỏa lực tàn phá khắp nơi, cảnh tượng không khác gì ngày tận thế. Sumi sợ đến mức không dám lên tiếng, cô không dám tin, cô mang theo tâm trạng nặng nề và chán nản, và ngăn chặn những chuyện đó xảy ra ngoài hiện thực, chính là sứ mệnh của Đường Tăng. Ngưu Ma Vương mang tặng những đĩa phim từ những năm 1930, được giới truyền thông đưa tin rầm rộ, nhờ đó mà ông cũng nhận được huân chương. Dù ngoài mặt Ngưu Ma Vương có vẻ không quan tâm, nhưng thực ra trong lòng rất vui mừng. Vào buổi đêm yên tĩnh trong một bảo tàng, một nhân viên tuần tra cầm đèn pin, đi tuần tra khắp nơi, dường như đang tìm kiếm thứ gì đó. Đột nhiên, anh ta phát hiện ra mục tiêu của mình, đó là một cái bàn trang điểm. Từ trong gương, nhân viên cảm thấy có một bóng dáng lấp ló. Anh quay đầu nhìn lại, liền kinh ngạc há hốc mồm, đó là một cô bé mặc váy đỏ, mái tóc ngắn ép thẳng, nói bằng chất giọng khàn khàn, dọa cho nhân viên kinh hồn bạt vía. Anh không biết cô bé đã vào đây bằng cách nào, nhưng đúng lúc này cô bé bỗng nhiên biến mất, có thể hình dung đây là một con quỷ. Nhân viên hoảng sợ bỏ chạy, kết quả bị ngã cầu thang rồi bất tỉnh nhân sự. Sumi nghe nói ở khách sạn, mỗi lần các cặp đôi ân ái sẽ xảy ra những chuyện kỳ quái, thế là cùng với trợ lý đi xem xét. Bọn họ vào phòng, chỉ thấy căn phòng sạch sẽ đẹp đẽ, không thấy có vấn đề gì. Lúc này Son ô gông xuất hiện, trợ lý ra ngoài nghe điện thoại, hai người không biết làm sao để gọi ác quỷ ra. Sumi đột nhiên nghĩ tới, nghe nói chỉ cần quan hệ ân ái là con quỷ sẽ xuất hiện. Sau đó, hai người hành động cứ như một đôi thân mật, quả nhiên đã gọi ra một con quỷ không có miệng. Son ô gông cứ thế tiêu diệt nó, chẳng hề gây tổn hại đến ai. Sau khi tiêu diệt ma quỷ xong, Son ô gông phát hiện một chiếc camera ẩn trong hộp giấy, hóa ra ông chủ cửa hàng đã giở trò quay lén. Hành vi bẩn thỉu này thật sự rất đáng kinh tởm. Son ô gông hóa phép cho trợ lý, lao tới bắt ông chủ đang muốn bỏ trốn, giao nộp ông ta cho cảnh sát. Đồng thời tình cảm của Son ô gông dành cho Sumi cũng ngày càng sâu sắc. Anh bắt đầu muốn lấy lòng Sumi. Vì chuẩn bị quà cho Sumi, anh đã cố gắng hỏi về sở thích của cô. Sumi nói với Son ô gông mình thích ăn kem dâu và thích màu xanh lá. Khi trả lời câu hỏi, nét mặt của Sumi cũng dần dịu lại. Son ô gông mỉm cười, chỉ cần Sumi thích, anh sẵn sàng biến thế giới này thành màu xanh. Ngày đó, Buza xem chương trình tìm kiếm tài năng trên TV, đột nhiên nhớ lại vài chuyện trước đây, liền nhảy múa trước mặt Ngưu Ma Vương. Thấy Sumi nhảy giỏi như vậy, Ngưu Ma Vương đoán rằng có thể trước khi đăng xuất cô cũng là thực tập sinh. Buza nhảy múa hăng say, không cẩn thận trẹo xương chậu, không thể động đậy được. Ngưu Ma Vương chỉ có thể cho cô uống vài viên thuốc để giữ mạng. Tình cờ, Buza nhìn thấy bức tranh người phụ nữ mặc váy đỏ. Ngưu Ma Vương nói với
với Buza. Người phụ nữ trong tranh là công chúa Thiết Phiến, vì đã phạm sai lầm, vậy nên cả đời đau khổ, mỗi kiếp người cô sẽ hẹo cực kỳ thê thảm. Ở kiếp này, Ngưu Ma Vương không biết đối phương ở đâu ngoài kia, nhận được phó thác từ Ngưu Ma Vương, Chư Bát Giới đưa Buza đến phòng tập, tiếp xúc với môi trường quen thuộc. Buza nhớ tới chuyện khi mình còn là thực tập sinh, khi đi bộ cũng nhớ lại chuyện trước đây. Cô bỗng nhiên nhìn thấy một người đàn ông, đó cũng chính là kẻ đã chôn xác cô đêm đó. Buza hoảng hốt chạy qua, nhưng người đàn ông đã sớm lái xe rời khỏi đó. Buza chỉ chân nhìn theo bóng dáng chiếc xe, vì để tìm ra danh tính của mình. Lúc này cô lại bất ngờ gặp được cô gái tên là Alice. Chỉ thấy Alice rất kiêu ngạo, vô lý nói rằng Buza đã làm hỏng xe của cô ta, đòi Buza phải bồi thường, thậm chí còn đẩy cô. Buza loạng choạng ngã xuống, không cẩn thận thế mà làm rơi một con mắt ra ngoài. Cô mò mẫm bình tĩnh gắn nó vào lại. Alice nhìn đờ đẫn sợ quá nên ngất xỉu tại chỗ. Mặt khác, những đĩa phim từ năm 1930 được Ngưu Ma Vương tặng sẽ sớm được ra mắt công chúng vào ngày công chiếu. Ngày nọ lại có một nhân viên khác đến bảo tàng, kết quả là bị bé gái trong gương dọa cho ngất xỉu. Vào thời điểm quan trọng, trợ lý Di Dông của Ngưu Ma Vương đã đến tiếp nhận công việc, bảo cô bé hãy dừng lại. Cô bé không biết phải đi đâu, đã rời khỏi phim trường, cứ thế xông vào trong bộ phim. Ngưu Ma Vương biết được phim của mình có một cô bé áo đỏ xông vào, không thể không tức giận. Ông muốn nhờ Sumi giúp đỡ, đưa bé kia ra ngoài. Thế nên Sumi và Son Oh Gong cùng những người khác đã hội họp. Lần này Sumi muốn Ngưu Ma Vương cùng mình vào trong bắt cô bé, đề phòng Ngưu Ma Vương lại giở trò. Ngưu Ma Vương chỉ có thể đồng ý. Hai người thuận lợi vào trong bộ phim, mặc quần áo của những năm 1938 bắt đầu đi tìm cô bé. Nào ngờ Ngưu Ma Vương ở trong bộ phim đã gặp được công chúa Thiết Phiến của thời đại này. Ông liền chia ra hành động với Sumi, nếu có chuyện gì Sumi cũng có thể lập tức gọi Son Oh Gong. Nhưng đáng tiếc, khi ông vừa xoay người đã chẳng thấy công chúa Thiết Phiến, không biết cô đã đi đâu. Ngưu Ma Vương tìm kiếm mọi ngóc ngách, phát hiện công chúa Thiết Phiến ám sát một người đàn ông không thành, sau đó còn bị đối phương đánh trả. Ngưu Ma Vương không nói hai lời liền tiến lên giúp đỡ, đánh cho gã ta một trận ra trò. Ngưu Ma Vương chẳng nói chẳng rằng, ông tiến về phía công chúa Thiết Phiến, nhìn vết thương trên tay cô, gương mặt đong đầy yêu thương. Son Oh Gong bên ngoài bộ phim cũng đến bảo tàng để điều tra về cô bé. Bỗng nhiên anh phát hiện bàn trang điểm này là do bà lão trong hình tặng, và theo những gì trợ lý Di Dông miêu tả, cô bé áo đỏ kia thực chất là bà lão lúc nhỏ. Vấn đề lại đến rồi, thế vấn đề ở đây là gì? Hóa ra cô bé đó không phải là quỷ, mà chính là linh hồn của bà lão. Hiện giờ bà lão đã 88 tuổi, đang hôn mê trên giường bệnh. Đồng thời, Sumi đã tìm tới một gia đình và lần theo manh mối để tìm cô bé, cũng phát hiện trong phòng có bàn trang điểm. Ngay khi Sumi định liên lạc với Ngưu Ma Vương thì cô bé đã cùng với gia đình cùng nhau tấn công Sumi. Sumi đáng thương chỉ có thể chật vật nằm trên đất, vô cùng tuyệt vọng. Vào thời điểm mấu chốt, Son Oh Gong đã kịp thời đến nơi đưa Sumi ra khỏi đó và cho một ngòi lửa thiêu rụi thế giới trong phim này, bởi vì chỉ có như vậy mới đưa được Sumi quay về. Son Oh Gong thành công cứu Sumi ra ngoài, vì để báo thù Ngưu Ma Vương đã đưa vòng kim cô cho Sumi. Son Oh Gong đã bí mật trộn huyết của Sumi vào trong rượu vang đỏ, còn thắp nến hương sen trong phòng để Ngưu Ma Vương không ngửi thấy mùi cà chua trong rượu. Ngưu Ma Vương vốn cũng là yêu quái, một khi uống tiết của Sumi sẽ mất khống chế. Son Oh Gong biết rất rõ, Ngưu Ma Vương đã tu luyện ngàn năm, sắp trở thành tiên, chỉ cần ông làm tổn thương Đường Tăng, dĩ nhiên sẽ không thể thành tiên. Cũng may Ngưu Ma Vương đã áp chế được bản thân, không có phát điên. Tuy nhiên ngay khi Sumi đến nhà Ngưu Ma Vương lại lần nữa điên loạn. Ông cố gắng kiềm chế ham muốn của bản thân, nhưng hai mắt đã đỏ như cà chua, răng nanh cũng nhe ra. Thấy Ngưu Ma Vương mất khống chế như vậy, Son Oh Gong đã kịp thời xuất hiện, rồi đưa Sumi đến Thủy Liêm Động để cô thưởng thức rượu ngon quý giá của mình. Sumi rất tò mò, năm đó Son Oh Gong đã gây nên tội gì mà lại bị giam dưới chân núi. Son Oh Gong không muốn nhắc lại chuyện quá khứ. Hai mắt Sumi rưng rưng, một người bị giam giữ suốt 500 năm, nhất định rất khổ sở và cô đơn. Son Oh Gong có hơi cảm động nhưng cũng không chịu nhượng bộ, chỉ bảo rằng Sumi đừng xen vào chuyện của mình. Ngưu Ma Vương đã lấy lại được sức mạnh, nhưng lại tránh gặp Sumi, đề phòng bản thân mất khống chế. Ngày đó, Ngưu Ma Vương vừa ghi hình xong, Sumi liền tới đây tìm ông bàn chuyện. Ngưu Ma Vương lập tức tránh né, hai mắt lại đỏ như cà chua. Ông cố gắng kiềm chế bản thân. Ngay khi ông nhe nanh chuẩn bị ăn thịt Sumi, thì Son Oh Gong đã kịp thời đến nơi, tung một đấm hạ gục Ngưu Ma Vương, rồi đưa ông vào thang máy. Mặt khác bên kia, cô gái tóc ngắn muốn bán nhà, trợ lý đã đưa Sumi đi xem nhà, liền phát hiện hóa ra cô gái tâm tình buồn phiền, bỗng chốc trở nên năng động, chừng như đã hoàn toàn quên mất nỗi đau mất người yêu. Sumi đột nhiên phát hiện ra đuôi tóc của cô gái tỏa ra ánh sáng xanh kỳ lạ, không nghi ngờ gì nữa, có yêu quái ẩn náu bên trong. Hóa ra cô gái này có mái tóc rất dài, đã bị ai đó ở công viên cắt một phần, đồng thời cũng cắt đi những ký ức đau buồn của cô. Sumi cảm thấy rất quái lạ, thế là đến công viên để xem tình hình, nhưng lại chẳng thấy gì. Thế là đành gọi Son Oh Gong đến giúp cô một tay điều tra. Nghe lời gọi của Sumi, Son Oh Gong không thể không đến. Có điều, chỉ vài phút trước khi anh đến, Son Oh Gong vẫn đang nghĩ làm thế nào để thoát khỏi Sumi để lấy lại sự tự do. Ở công viên, Sumi và Son Oh Gong mua kẹo bông gòn, hai người thân mật và rất ngọt ngào. Son Oh Gong rất thích
kẹo bông gòn, thế ăn từng miếng lớn, nhìn anh vui vẻ hệt như một đứa trẻ. Sumi rất hài lòng, nhưng sau tất cả, hai người cũng chẳng tìm ra kẻ đã cắt tóc. Ngưu Ma Vương vì đã uống một chút huyết của Đường Tăng nên hai má sưng đỏ, chẳng thể tham dự sự kiện nào bên ngoài, chỉ có thể tìm thuốc giải để giảm bớt sự chật vật này. Trợ lý Di Dông không muốn thấy chủ nhân mình khổ sở, thế là muốn cầm dao đi bem Sumi để Ngưu Ma Vương có thể thưởng thức. Nào ngờ trên đường đi lại gặp Chư Bát Giới, cậu đã sớm nhìn ra ý định của cô, thế là cấp tốc đi báo cho Son Ogong và Ngưu Ma Vương. Hai người liền vội vàng đi cứu Sumi. Đồng thời, khi Sumi biết được toàn bộ mọi chuyện, cô vô cùng thất vọng, thì ra tất cả yêu quái đều muốn ăn thịt cô. Cô buồn bã chạy đến công viên, muốn tháo ổ khóa tình yêu mình đã treo ban sáng xuống. Lúc này ác quỷ cắt tóc lại xuất hiện, hóa ra ác quỷ này chuyên đi cắt bỏ những sợi tóc chứa đựng nỗi buồn. Ngay tức khắc Sumi cảm thấy do dự, chỉ cần cắt bỏ mái tóc dài cô sẽ quên đi Son Ogong, quên đi nỗi buồn giằng xé này, có thể nói ra lời trong lòng. Sumi lại không nỡ từ bỏ, Sumi vẫn không nhịn được gọi tên Son Ogong, kịp thời bắt được ác quỷ, cũng giữ được mái tóc dài của mình. Thế nhưng Sumi vẫn không thể nào nguôi ngoai trước thái độ của Son Ogong. Vì để chuộc tội, Son Ogong đã tặng Sumi kem dâu mà cô rất thích. Nhìn thấy món tráng miệng, Sumi đã đến cửa hàng của Jenner Dong. Jenner Dong nói với cô có thể tạm thời đóng băng vòng kim cô để kiểm tra xem liệu Son Ogong có thật lòng yêu mình không. Thế nên vào thời điểm tuyết rơi, vòng kim cô của Son Ogong đã bị đóng băng. Sumi hổn hển chạy đến trước mặt anh, lo lắng hỏi Son Ogong rằng mình có xinh đẹp hay không. Son Ogong không biết vòng kim cô đã bị vô hiệu, thế là nghe theo trái tim mình, từng câu từng chữ nói với Sumi cô rất xinh đẹp, vì anh đã thật sự yêu cô rồi. Trong lòng Sumi cực kỳ vui sướng, bởi vì cô biết Son Ogong đang nói thật lòng. Son Ogong bị cảm khắp người chỗ nào cũng khó chịu, nhưng Ngưu Ma Vương tham dự các sự kiện thì rất phấn khích, vì có một nhà sản xuất phim ở Mỹ sẽ đến thăm ông. Ngưu Ma Vương chuẩn bị tổ chức tiệc tại nhà, cũng mời Sumi đến tham dự. Son Ogong nghe vậy sắc mặt lập tức trở nên u ám, nhưng vẫn cứng miệng nói không quan tâm. Ngưu Ma Vương gian xảo nở nụ cười, ông chuẩn bị để Sumi và nhà sản xuất phim gặp nhau. Trước đây anh ta đã quen biết với Sumi, luôn nhớ tới cô ấy. Ngưu Ma Vương muốn giở trò để gắn kết hai người, khiến Son Ogong có hơi đau lòng. Sumi đang gặp khó khăn, cô phát hiện mình từ bao giờ đã yêu Son Ogong, nhưng con người và yêu quái sao có thể ở bên nhau được. Lúc này Sumi quay đầu lại, chợt phát hiện Son Ogong đang ở sau lưng mình, khiến cô kinh ngạc một phen. Son Ogong đến đây từ bao giờ? Thật sự khó thay đổi bản tính xuất quỷ nhập thần mà. Lần này đến đây, Son Ogong mang theo món cháo do Sa Tăng tự tay nấu. Bình thường Sa Tăng là chủ tịch công ty, nhưng khi ở riêng, ông ta lại thích nấu ăn và dọn dẹp. Lúc này, đêm khuya tại một thư viện vắng vẻ, một người đàn ông đang miệt mài học tập. Khi anh vừa ngẩng đầu lên, liền nhìn thấy đối diện có một cô gái xinh đẹp. Người đàn ông không khỏi mỉm cười. Lúc này bạn bè gửi tin nhắn cho anh, nhắc nhở người đàn ông rằng ở thư viện có một nữ quỷ xinh đẹp và không hề có chân. Người đàn ông không khỏi đổ mồ hôi lạnh, anh cố tình cúi xuống gầm bàn, kết quả nhìn thấy cô gái đối diện thật sự không có chân. Người đàn ông hoảng sợ kêu lên rồi lăn ra bất tỉnh nhân sự. Ngày tiếp theo khi Sa Tăng đến chợ hải sản, nhìn thấy một con bạch tuộc, đó chính là con trai thứ hai của Long Vương, Ngọc Long. Vì đã vi phạm nội quy nên đã bị trục xuất khỏi Long cung. Vì vậy, Sa Tăng đã đưa Ngọc Long về nhà Ngưu Ma Vương, nhưng Ngọc Long này chẳng phải yêu quái tốt lành gì cho cam, anh ta đã sớm trốn ra ngoài rồi chiếm xác của Alice. Lúc này Ngưu Ma Vương cực kỳ đau đầu. Sau khi trao đổi với Ngọc Long, ông biết được có một nàng tiên cá đã yêu con người. Ngọc Long đã bán cho cô thuốc mọc chân. Lần này Ngọc Long đến nhân gian là vì muốn đưa dao cho nàng tiên cá, để cô tự tay bem người đàn ông không yêu mình, chỉ như vậy mới có thể trở về biển cả. Vì vậy Ngưu Ma Vương đã giao nhiệm vụ này cho Son Ogong, lấy Sumi ra làm mồi nhử để dụ nàng tiên cá ra. Nghe nói nàng tiên cá đã yêu người quản lý thư viện, vậy nên Sumi và Son Ogong đã đến thư viện, nhưng bọn họ nhìn thấy quản lý kia đã có bạn gái, không biết nàng tiên cá sẽ cảm thấy thế nào nữa. Son Ogong ngồi một bên lạnh lùng nói, lúc này nàng tiên cá chỉ muốn bem anh ta thôi, vì để Ngọc Long trong thân xác Alice có thể lập tức quay hình. Ngưu Ma Vương đã giao phó cho Chư Bát Giới phải tận tình chỉ dẫn Ngọc Long. Chư Bát Giới chỉ có thể cẩn thận sắp xếp, nào ngờ lần đầu tiên Ngọc Long mặc váy nên không thoải mái, không cẩn thận thế là làm đứt dây váy. Chư Bát Giới làm phép tắt hết đèn ở đây rồi khoác áo cho Alice. Thực ra Alice vốn luôn thích thầm Chư Bát Giới, Ngọc Long cũng chẳng thể kiểm soát được nhịp tim đang đập loạn xạ, điều này khiến Ngọc Long rất tức giận. Đêm đến Sumi cố tình đến thư viện, cô còn lấy sẵn một chậu nước lạnh, bởi vì nàng tiên cá gặp nước sẽ hiện nguyên hình. Rất nhanh, nàng tiên cá đã đến trước mặt Sumi, nhưng đáng sợ là nước không hề có tác dụng với nàng tiên cá. Sumi bối rối sao nàng tiên cá này lại chẳng có đuôi. Lúc này Son Ogong đi đến, đưa con dao cho nàng tiên cá. Sumi phân vân, cô không hiểu vì sao nàng tiên cá không có chân cũng chẳng có đuôi, nhưng Son Ogong không giải thích nhiều, cứ thế xoay người rời đi. Sumi một mình đợi thang máy. Khi cửa mở ra, người quản lý bước ra ngoài. Sumi nhìn theo bóng lưng hắn ta, bỗng nhiên nhớ tới lời Son Ogong nói ban ngày, một khi nàng tiên cá thấy cảnh này, nhất định sẽ đăng xuất người quản lý. Sumi hoảng sợ cảm thấy tình hình không ổn, thế là vội vàng đuổi theo. Quả nhiên, Sumi đã nhìn thấy nàng tiên cá cầm chặt con dao.
mọi chuyện không hề đơn giản như vậy. Thì ra quản lý này là một tên khốn, hắn đã lừa gạt tình cảm của nàng tiên cá, sau khi có được cô lại nhẫn tâm bem cô, vì vậy linh hồn của nàng tiên cá mới quay lại báo thù. Cô dùng con dao mà Son Oh Gong đã đưa cho mình, đâm xuyên qua tim gã khốn này. Một nhát này không khiến hắn đăng xuất, nhưng nó sẽ trở thành một cái gai vô hình không bao giờ tan biến, khiến tên khốn này sống trong đau khổ. Sumi không ngăn cản nàng tiên cá, vì tên khốn này xứng đáng chịu trừng phạt. Từ nay về sau hắn chỉ thể sống trong đau đớn bất tận. Sau khi nàng tiên cá báo thù xong, cô cũng biến thành một vũng nước. Mặt khác, nhà sản xuất phim Ngưu Ma Vương nói đã trở lại Hàn Quốc. Từ nhỏ anh đã quen biết với Sumi, vẫn luôn thích cô. Dường như tình địch của Son Oh Gong đã xuất hiện rồi. Còn Buja đang từng chút thối rữa vẫn đang tìm kiếm người nhà. Thực ra, người thân duy nhất của cô chỉ có mẹ. Mẹ cô vì đi tìm con gái đã nhập viện vì kiệt sức. Đám người đã chôn xác Buja, cũng nhận được lệnh lên kế hoạch trừ khử mẹ cô. Ngày tiếp theo, Buja đến xem hiện trường ghi hình, liền nhìn thấy chiếc xe màu đen quen thuộc trước cửa. Chủ xe nhìn thấy Buja thì rất ngạc nhiên. Buja hỏi người đàn ông có quen mình hay không. Người đàn ông nhớ lại, đêm đó khi lái xe anh ta có hơi phân tâm, thế là bất cẩn tông vào Buja khi cô qua đường. Để che giấu, anh ta đã lấy áo khăn của câu lạc bộ trùm lên người Buja, còn thuê người phi tang xác. Sumi và nhà sản xuất phim từ Mỹ Jonathan đã gặp lại nhau. Hóa ra khi còn nhỏ, máy bay điều khiển của Jonathan đã rơi vào một căn nhà. Sumi nhận thấy trong nhà có thứ bẩn thỉu nên đã kéo Jonathan vào một góc, dùng chiếc ô vàng để lấp đi, cứu được Jonathan một mạng. Lần hội ngộ này ai nấy cũng vui mừng, chỉ có Son Oh Gong là chẳng vui vẻ nổi. Anh đã cố gắng trở thành anh hùng, nghĩ rằng Sumi sẽ không bao giờ phản bội mình, nhưng trong lòng đã sớm nhen nhóm ngọn lửa giận dữ. Ngưu Ma Vương vốn muốn để Sumi và Jonathan ở bên nhau, nhưng từng hành động lời nói của Sumi cho thấy cô ấy đã yêu Son Oh Gong rồi. Vì vậy Ngưu Ma Vương nói với Sumi, Son Oh Gong đã rất cố gắng để làm ra thật nhiều loại nước sốt ngon, chỉ để Sumi ăn. Sumi giật mình, có chút buồn bã lẫn đau lòng. Cô tức giận chất vấn Son Oh Gong, thúc ép anh vứt hết nước sốt đi. Nhưng Son Oh Gong ghen tuông, cũng là người rất kiêu ngạo. Hai người cãi nhau một trận ầm ĩ. Đêm khuya, một người đàn ông ngồi ở bến xe bus lướt Instagram, nhìn thấy bạn bè đồng trang lứa đều có cuộc sống tốt hơn mình, anh ta cực kỳ ghen tị, còn không ngừng oán hận. Lúc này, một ác quỷ đã ám lên người anh. Dưới sự xúi giục của ác quỷ, người đàn ông liền công kích người trên mạng. Bạo lực mạng do anh ta gây ra đã khiến cửa hàng phải đóng cửa, có tác động vô cùng xấu. Sumi và trợ lý đã đến cửa hàng xem tình hình. Sumi phát hiện là do quỷ độc miệng đang gây chuyện. Đó là loại ác quỷ chuyên đi nguyền rủa người khác, khiến người ta phá sản hoặc là gia đình tan vỡ. Vì để tìm ra quỷ độc miệng, Ngưu Ma Vương gợi ý cho Sumi tạo tài khoản in, sau đó đăng những bức ảnh khoe sự giàu có lên. Vì thế, trợ lý Ji Jong đã hỗ trợ cô, để Sumi trông hệt như một thiên kim giàu có, cho cô chụp với rất nhiều chiếc túi của thương hiệu nổi tiếng, rồi đăng nó lên mạng. Kết quả, những bức ảnh của Sumi đã thu hút rất nhiều người xem, chỉ là quỷ độc miệng vẫn chưa xuất hiện để thu hút thêm nhiều lượt xem hơn. Sumi và Chư Bát Giới đã cùng với Alice chụp một bức ảnh, có 2 ngôi sao lớn. Bức ảnh của Sumi càng ngày càng thu hút thêm nhiều sự quan tâm. Bức tượng đầu trâu ở nhà Ngưu Ma Vương khiến ông luôn rất tự hào. Bỗng nhiên có một ngày, Ngưu Ma Vương choáng váng phát hiện bức tượng đó đã biến thành con bò rồi. Ngưu Ma Vương khóc không được mà cười cũng chẳng xong. Ông cực kỳ tức giận. Buja chỉ có thể rụt rè đứng dậy, thừa nhận đó là do mình vẽ nguệch ngoạc lên. Ngưu Ma Vương vô cùng giận dữ, mà chẳng thể làm được gì. Alice và Chư Bát Giới cùng nhau đi ra ngoài, nhưng mà Ngọc Long đang chiếm thân xác của Alice đã say rượu đến mơ hồ, cứ thế ôm chặt Chư Bát Giới không chịu buông. Lúc này có phóng viên theo dõi đã bí mật chụp ảnh. Buja cũng đang đi xuống hầm đến bãi đỗ xe, nào ngờ 2 kẻ phi tang xác đã nhìn thấy cô. Chúng đã rất kinh ngạc, tưởng rằng Buja còn sống, thế là lại lên kế hoạch tiêu diệt cô thêm lần nữa. Lúc này Sumi đang đi mua đồ trong siêu thị, bỗng nhiên cảm thấy có gì đó quái lạ. Cô lập tức cảnh giác, không ngờ lại tình cờ gặp được Jonathan. Bấy giờ hai người đều nhận ra có một người phụ nữ đang chụp lén Sumi, hóa ra đó là người đã lăng mạ Sumi trên in. Sau khi trò chuyện, người phụ nữ đã chân thành xin lỗi Sumi. Sumi cũng rộng lượng tha thứ cho cô, rồi cô cùng Jonathan xuống hầm, đi tới bãi đỗ xe. Chẳng ngờ Son Oh Gong đã chờ sẵn ở đây từ lâu. Nhìn thấy Sumi đi cùng Jonathan, anh cực kỳ tức giận, cứ thế thì triển pháp thuật hung bạo ném Jonathan đi. Sumi thấy Son Oh Gong cư xử quá thô lỗ thì rất giận dữ, hai người lại cãi nhau một trận. Mặt khác, quỷ độc miệng từ trên Instagram của Sumi tìm ra tài khoản của trợ lý, thế là quay sang công kích trợ lý, nói rằng anh là một tên khốn, thế mà đã có vợ và 2 con. Cứ như vậy, trợ lý bị quỷ độc miệng tấn công. Sau khi trợ lý nhìn thấy thì rất buồn bã, anh ngồi khóc một mình trong văn phòng. Cũng may Son Oh Gong đã đến kịp lúc. Nghe trợ lý nói xong, anh hứa sẽ giúp trợ lý giải quyết mọi chuyện. Oh Gong tìm tới quỷ độc miệng, có điều vào thời khắc cuối cùng, quỷ độc miệng đã nói với Son Oh Gong, có một ngày anh sẽ hẹo dưới tay Đường Tăng. Những gì quỷ độc miệng nói là thật. Sau đó Sumi lần nữa tình cờ có được một chiếc chuông màu đen từ anh chàng của cửa hàng tạp hóa kỳ lạ. Chiếc chuông này rất độc đáo, chỉ cần chuông reo, có nghĩa là một trong hai người sẽ bị đối phương bem. Những ngày tiếp theo yêu quỷ lần lượt xuất hiện, lại có một ác quỷ mặc quần áo cô dâu. Vì vậy, để dụ ác quỷ ra, Sumi đã mặc váy cưới, tiến vào trong lễ đường. Ngưu Ma Vương thì chơi piano. Son Oh Gong chậm chậm bước đến, Sumi nhất thời rơi vào ảo giác, cứ ngỡ đây thực sự
là hôn lễ của mình. Cũng may Son Oh Gong nhanh tay lẹ mắt, chỉ một chiêu đã tiêu diệt được ác quỷ. Sumi ngẩn ngơ nhìn cảnh này, không khỏi có chút buồn phiền mất mát. Cô bất giác đã yêu Son Oh Gong mất rồi. Lúc này cô chỉ mong đây thực sự là hôn lễ thực sự mà thôi. Sumi đưa con của trợ lý đến công ty, sau đó giao cho Son Oh Gong trông trẻ trong vòng 1 tiếng. Son Oh Gong không biết cách chơi với trẻ con, nên bầu không khí rất chi là kỳ diệu. Thấy đứa bé vẽ khủng long không khác gì con gà, Son Oh Gong bật cười, kết quả là khiến hai đứa bé bật khóc. Để cứu vãn tình hình, Son Oh Gong chỉ có thể hứa sẽ đưa bọn trẻ đi xem khủng long thật. Chỉ thấy Son Oh Gong bắt đầu thi triển pháp thuật, khủng long lập tức xuất hiện giữa không trung, đôi mắt đứa bé mở lớn, cực kỳ ngạc nhiên. Vì để dỗ đám trẻ, Son Oh Gong đã gọi chư bát giới, Sa Tăng và Bu ra tới, còn mình thì lén chuồn đi. Anh với trẻ con không hợp nhau, anh thực sự không biết phải dỗ bọn nhóc khóc lóc thế nào hết. Kết quả sau một hồi vui chơi, đám trẻ không chịu về nhà nữa, đã thế còn lên kế hoạch khi nào lớn lên sẽ cưới Son Oh Gong. Điều này khiến Sumi dở khóc dở cười. Sau khi dỗ lũ trẻ về nhà, Sumi mê mẩn nhìn chiếc chuông đen. Thật ra chiếc chuông đen này chẳng tốt lành gì, Sumi lại không hề hay biết, cứ tưởng bản thân đã nhặt được bảo bối. Thế là Sumi liền tìm tới Ngưu Ma Vương để trao đổi, muốn tháo vòng kim cô của Son Oh Gong ra, cũng tin rằng hai người thật sự yêu nhau. Ngưu Ma Vương nói với Sumi, lý do cô ấy trở thành đường tăng là vì năm đó đã thả Son Oh Gong ra ngoài, từ đó trở đi, số phận của hai người đã gắn liền với nhau. Đồng thời, Ma Vương hy vọng Sumi có thể giúp ông. Đến đây là hết phần 1. Cảm ơn mọi người đã xem hết review phim trên kênh Rạp Chiếu Phim Review nhé. Mong mọi người đăng ký kênh ủng hộ chúng mình để chúng mình có động lực ra tiếp phần 2 vào lần sau. Chúc mọi người có thật nhiều sức khỏe nhé.